Xe bị gì? Đây nay phà xong rồi nha. Ừ. Đó. Đó nha. Phía sau hàng chưa, cái thùng hàng chưa hàng hả? Cái nắp hả? Ừ. Được mấy tiếng? 45 phút hả? Ừ. Đó nha, đó này này là múc thực tế luôn nha. Nó cứng quá. Này đang đi công trình lớn nha, công trình lớn lắm à. Bên kia nó mềm, nó bản bên kia khóc kia nó mềm á. Múc cái phà này khó lắm. Ừ, nó bị nhõm lên nhõm xuống. Đây cái phà này làm xong hoàn thiện mà chưa sơn nha. Ừ. Phà mấy chục ký à? Có be không với cái phà cả 100 ký. Đây đang múc nha. Ừ. Đây là clip thực tế đây à. Ai muốn xem được thực tế thì vào kênh YouTube coi nha. Ừ. Cái thang chưa làm dưới hả? Nó bò lên luôn hả? Đây là clip thực tế nha. Cao quá lên nổi chim phà. Ừ. Có cái dốc kia lên được, không được. Ban xuống rồi đó, có dốc. Có dốc rồi mới lên được. Ừ. Này cái đống khối bị lớn chút. Đây idol của tụi nó đây, idol của mấy nhóc này, idol của mấy fan. Ừ. Mấy fan nhìn chiếc que thì có biết, có fan thì biết. Ừ. Này. Ừ. Nó gào có to, gào to. Nó gào nhiều đất đó nha. Công trình múc cái hầm này nói chung là được 20% cái hầm này rồi. Bên yếu gì rồi. Cái này phải làm thêm cái tiếng nổ nữa rồi khói nữa.
có mấy chiếc thấy bên ấy nó bán 70 á. Ừ. Nhập bên Trung Quốc về, vớt làm sẵn, nhập về giao lại không à. Trung Quốc làm sẵn, đặt bên Trung Quốc. Còn mấy chiếc này mua đồ về ráp nha. Cái này cái dàn cái tạ À, sao rồi sao có cái dạng như quay cô quay hồi chén á. cái dàn cái tạ lái nó yên. Còn không nó bị lắc. Cái sao cái nặng chút, có con quay nữa hồi chén kìa. Rồi nên là coi nhiều thì qua kênh YouTube nha. YouTube để trên Minh Tài Vlog. Đang nghiên cứu để làm thêm. Lên chắc dốc rồi đằng bên kia mai lên mới nổi. Đất này cứng quá sơn Cứng. nghiêng và Phà phải gắn thêm con quay trong rồi. Tôi thấy cô bé này 30 củ với phà nữa. Phà 7-8 củ là 30 mấy củ nha. Kim phà nữa. Đem nào muốn chế phà bán luôn. Lên được cái gì lên tiếp được rồi đó. Cái phà cái mũi nó xéo xíu quá ngon. Cái phà bị hết pin rồi, bánh lết không rồi. hết lên nổi rồi. Rồi giờ sao rồi xuống? Hết pin luôn rồi. Hết pin luôn rồi. Chết bánh này. Giờ kéo luôn. Đi phà đó. Có pin nó mấy ai vậy? Đóng lại, đóng cái pin thêm vô. Hết xăng rồi. Hết xăng rồi nha anh em. Có pin đó mấy ớt. Đóng thêm. Còn chỗ để không? Còn phía sau rộng đó. Sạc cũng lâu lắm mà tại không có sạc. Anh em nghĩ đây cái này phải xài bằng thủy lực không nha? Toàn bộ là này thủy lực thì mấy anh biết cái giá trị của thủy lực rồi nha. Toàn bộ bít này bằng thủy lực không á. Thủy lực không thì các bạn biết mấy cái ben này bằng thủy lực không nè. Ống thủy lực này là tiền không á nha. Cũng hay xì dầu á. Rồi. Hết dầu luôn rồi. Xíu tải rồi. Phía sau phải gắn con quay phía sau, gắn phía sau thì nó nhõng lên. Cho nó nặng nhõng cái đầu lên. Phía sau nếu mà nhõng lên thì phải có cô be ở dưới. Rồi nha anh em, thì anh em coi thì qua kênh YouTube coi nha, nhiều hơn nha. Khiêng lên. Không đủ tải. Không đủ luôn. Đó, giờ là nguyên phần của nó giòn gì trước mà như đây được rồi đấy.
Thì mình nó nghiêng á, lúc nó nghiêng không? Ừ. Nó nghiêng sẽ nó nghiêng qua nó lật á. Cô bé giờ hết xăng rồi. Giờ vô thôi. Cô bé hết xăng rồi nha anh Nam. Gắn máy tạo khối rồi vô, tạo tiếng gập tiếng hú vô. Rồi đây phà nha, phà thì cải tiến lại chút xíu, nó bị lắc đít rồi. Đang trong giai đoạn hoàn thiện phà nha. Gắn cái cục đó lên rồi, gắn cục lên mấy ký nữa đó hả? Trước nó bị nhõng luôn đi mà nước. Nhẹ còn nhẹ. Ủa sao nghiêng hả? Nước vô. Cái này còn nhẹ nhẹ. Hồi nãy nước vô bị lắc á. Lần trước bị nặng, trước nó nặng cái vàng rồi nè. Kéo xả nước. Rồi gắn